哦，赢了，你给赢了。哦，gặp luôn, quá đẹp. Ô trà. Cặp mà dính cặp à. Mình dính cặp. Nó vô lại đây. Ê. Tôi mình đây chút dưới đây. Ồ, quá đẹp. Ôi à. Hàng hai con luôn. Quá dữ. Vô lại đó, mình vô lại, nó vô lại. Ồ, nè. Bờ sông Detroit, biên giới Mỹ, Canada. Câu cá buổi sáng. Ồ, quá đã. Ủa, nó đâu có đem chiếc hút gì. Đúng bồ nữa. Vô chưa? Ôi chà. Trời ơi, sư phụ tôi nói mà tôi không hiểu luôn á. Cái lửa ba kia tôi kêu làm gì. Bên này cái đồng nghề đó phải có, cao thủ phải có chứ tư. Bên kia là Mỹ, thành phố Detroit. Ui xa. Thành phố công nghiệp Detroit. Chết mày cậu ơi, trời ơi, anh ơi, hai con nữa nữa. Anh ơi, anh ơi, anh ơi, anh con. Cậu bắt qua sông Detroit. Chúng cặp nữa. Nam nữ gì cũng câu tùm lum á. Cano. Cano câu ngoài luôn. Ô xà. Cano, đi cano câu cá luôn. Thành phố Detroit. Yeah. Thành phố công nghiệp. Ối lên mù mịt. Lưới cá luôn. Ồ, quăng lưới luôn. Vui thiệt. Em bé cũng đi câu nữa nè. Em bé cũng đi câu. Câu luôn, cano câu luôn. Nó theo chúng ta đi tàu đầu đó. Đó, tàu này nó hơi nhỏ. Ủa, hai con luôn, quá đẹp. Trời ơi, một thơm. Ồ, em mở lá để tôi lấy vô xong rồi nó sạch. Lại nó nhảy, lại nó nhảy. Câu thùng luôn. Yeah. Bây giờ nó hiếm rồi, con nào cũng lấy hết á. Cho nó bao đầy chứ có. Mình biết tới sức chiêu nè. Bây giờ sửa không hả? Rồi trên cano câu luôn.
đá kìa. Liên tục chú Tư không dính con nào. Đòi đuối à, dính nữa. Ôi trời, cá bự quá, bự cá bự. Cá đẹp, cá này như có trứng á. Ok. Chú Tư dính con. Trời ơi, cá mà đây dính tôi đó, không dính miệng đó, dính tôi. Cái đó bị phạt đó.